Bún riêu cua mùa nước nổi. Mùa nước nổi, một nét đặc trưng của miền Tây Nam Bộ, không chỉ mang lại sự trù phú cho ruộng đồng, mà còn là thời điểm lý tưởng để thưởng thức những món ăn đậm đà, tươi ngon từ sản vật của mùa nước. Trong đó, món bún riêu cua kết hợp chả cá thác lác, đậu hũ và mực là một sự hòa quyện hoàn hảo của hương vị truyền thống và các nguyên liệu tươi sống từ đồng ruộng và sông nước mùa này. Bạn có bao giờ tưởng tượng ngồi giữa một buổi chiều mùa nước nổi, xung quanh là cảnh đồng ruộng mênh mông nước? Tay cầm tô bún riêu cua nóng hổi, đầy ắp riêu cua đồng thơm lừng, miếng chả cá thác lác dai ngọt, mực giòn tan và những miếng đậu hũ béo miệng. Món ăn này không chỉ mang lại hương vị quen thuộc mà còn khiến lòng bạn tràn đầy cảm xúc, như đang ôm trọn cả mùa nước nổi vào trong tô bún. Nguyên liệu chuẩn bị: 600g cua đồng làm sạch để ráo và múc gạch cua ra chén, 300g chả cá thác lác, một con khô mực, 2 miếng đậu hũ non cắt vuông nhỏ, 100g huyết heo cắt miếng vừa ăn, 4 quả cà chua bổ muối cao, 3 cọng hành lá cắt nhỏ, đầu hành cắt khúc, 2 củ tỏi băm nhuyễn, 2 trái chanh chẻ 4, 2 trái ớt cắt lát, 300g bắp chuối hột cắt mỏng, rau muống bào, giá và ít rau thơm rửa sạch, để ráo. 400g bún tươi luộc sơ qua nước sôi vớt ra rổ. Dầu ô liu, nước mắm, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Cách làm: mực xé miếng vừa ăn, đậu hũ non cắt miếng vuông, chiên lửa nhỏ cho vàng đều cả hai mặt. Chả cá thác lác trộn với ít tiêu, nước mắm hành lá cắt khúc, rồi dùng muỗng quết đều chả cá cho thấm vị. Sau đó cắt thành 4 miếng tròn đem chiên lửa nhỏ cho đến khi vàng đều hai mặt, gấp ra để nguội cắt miếng vừa ăn. Cua đồng đã xay hoặc giã lọc lấy nước cốt, phần bã cua bỏ đi. Đun nhỏ lửa nước cua với huyết và mực cho đến khi cua đồng kết thành riêu nổi lên, cho tiếp cà chua vào. Sau khoảng 2 phút cho tiếp chả cá và đậu hũ vào nồi nước dùng. Cuối cùng, nêm nếm lại cho vừa ăn thì tắt bếp. Thưởng thức: cho hỗn hợp bắp chuối, rau muống bào, giá và bún tươi vào tô, lượt qua nước dùng và múc vào tô lên kèm với riêu cua, chả cá thác lác, mực, huyết và đậu hũ. Rắc hành lá, rau thơm mùi thơm lan tỏa. Ôi tuyệt quá! Phải dùng ngay thôi. Mùa nước nổi không chỉ là khoảng thời gian trù phú của miền Tây mà còn là dịp để thưởng thức những món ăn dân dã nhưng đầy hương vị thiên nhiên. Bún riêu cua chả cá thác lác, đậu hũ, mực là sự kết hợp hoàn hảo của nguyên liệu tươi ngon từ đồng quê và biển cả, mang đến một trải nghiệm ẩm thực độc đáo, khiến bạn cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp và hương vị của mùa nước nổi. Bên bát bún reo nóng hổi, không chỉ là những nguyên liệu thân thuộc, mà còn là sự gắn kết giữa con người với thiên nhiên và bạn bè, gia đình. Hãy cùng ngồi lại, thưởng thức món bún reo đậm đà hương vị và lắng nghe câu chuyện của mùa nước nổi, một mùa đẹp và tràn đầy sức sống. Chúc bạn và người thân có những giây phút ấm áp, vui vẻ bên món ăn ngon miệng này. Hẹn gặp lại bạn ở những trải nghiệm ẩm thực khác. Tiếp theo, sau đây là các hình ảnh mô tả trình tự thực hiện món ăn.
Đến đây chúng tôi xin kết thúc phần mô tả cách làm món ăn này. Xin chào và hẹn gặp lại ở bếp Thanh Trà lần sau nhé.